Noite ng Pong! Ôi, ngày ngày bỏ xuống mấy anh đi mà chơi. Ồ, chơi hào sốt mà. Ôi, ngày nâng mấy cái ai mấy nè. Bắt đây thôi nè. Bắt Mát. Mát ôn. Hay. À, lươn, xin lươn. Chắc bắt rớt. Lúc mà chắp ổn anh ấy. Mà chắp ổn anh ấy. Ôi, anh em tên A tới. Tên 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 tên. Bắt rớt bông. Ôi, tên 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 tên. Ừ, mà bắt rồi. Lúc rú. Nó cứ mở nhau mày. Bên cạnh. Hì, mình rút. Tôi chưa. Chắp tôi bắt lấy. Tôi chưa server nè. Ừ, server nó lấy chứ. Tôi chưa, vơi mục. Anh phải chẳng mấy. Vơi mục. Lúc khủ xô snai. Xô snai đã vơi mục. Lúc khủ mày đã snai, bộ phụ đi nhóm. Ờ, ở chân đó nè. Ở chân được ngay. Lúc khủ đã snai nhau mới nhờ. Chúng bán đã snai đã ấy. Chúng bán đấy mà tiêu lôi tổng tin. Thầy ca bán áo. Chúng bán bị bày khai cái nào thầy nào. Mọi phần phố nó chúng bán mà tiêu ở lươn. Chạy lôi tổng tin kia tiết. Lúc khu, lúc khu mà họ tổng tin này. Mà chạy lôi chạy tiết, tiêu lôi tổng tin này. Tiêu lôi tổng tin. Nhưng chụp bẹ bỏ mà nó chẳng. Chụp bẹ bỏ phố chúng bán đang ấy. Xong mà cầm chân cái chạy song song mà xong bán khu snai khu ấy bạn không nông tiết bên đây của anh át là tú thù là mình lôi chạy ớt thật mình tí là mình lôi chụp bẹt tổng tin kì cú ớt tục ấy khai á hai ớt là chạy ta co à hãy tục lấy xem tục ta tục nó bọc lấy ớt dưới lên nè tâm hạt tế mà ai chưa lúc ấy mới mang mẹ gặp ai đã mẹ đã lấy cái nọc năng chẳng lực cứ mà chắp vào phun nhom còn mà tia lôi tông tin ôi trời ban mà tia lôi tông tin để chắp ấy nhom mà chơi cứ snai cứ snết cứ chắp không ai say nhom rút làm mà hot ngay khỏi bong ở tiếng á bạn đây từng pi đã lơ tiếng á cũng như nhau trên cứ cũng mọi khối mọi kia bong tiếng à rồi ok khơi pro sang ham bán nè đây có đua lột cái chỗ đó kia hay là phải pro sang nó có bắt tăng mà bắt tô pro tăng o đau tăng bong nè ai nó có đôi kia nè ngày bố nó khơi được nhai kia xảy ra đôi kia nè nhai nè ba nè gió mưa một mưa à lúa có bót có xa quá à ngon mấy nó không phẳng thư chẳng lại gì mau vậy nữa tư ôn thao ôn sông tao đội chỉ năng phong.